Xin chào tất cả anh em. Chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh review và đánh giá xe của OCK. Lời đầu tiên, Oxy xin gửi lời chào và chúc sức khỏe tới tất cả anh em. Trong video này, Oxy sẽ đánh giá khách quan, đánh giá trên giấy đó, và trải nghiệm thì cũng chưa được trải nghiệm thực tế để mà so sánh. Thế nên Oxy sẽ làm so sánh đơn giản nhất về chiếc Hyundai Grand i10 2021 bản mới nhất và VinFast Vario, cùng với đó là Kia Morning á. Chủ đề mà anh em quan tâm nhiều nhất vẫn là Grand i10 và VinFast Vario. Tuy nhiên em sẽ cập nhật thêm điểm thêm về Kia Morning mà đã hoàn toàn mất hẳn doanh số bán tại Việt Nam. Và kể từ khi mà ra mắt năm 2014 ý, mẫu xe đồng hương Hàn Quốc là Hyundai Grand i10 đã dần tăng tốc để xoán ngôi Kia Morning. Và Kia Morning hồi đầu thập niên 2010 thì lại áp đảo hoàn toàn phân khúc cỡ A tại thị trường ô tô Việt Nam. Đến cuối năm 2019, VinFast Vario giới thiệu ra thị trường, và từ giữa năm 2020 đến nay, mẫu xe thương hiệu Việt luôn nắm thế thượng phong trong cuộc đua giữa các mẫu ô tô cỡ nhỏ dành cho đô thị. VinFast Vario xuất hiện cuối năm 2019 thì Kia Morning ra mắt thế hệ mới vào đầu năm 2020, và mới đây nhất, Hyundai Grand i10 2021 bản mới nhất đã được TC Moto bán ra thị trường. Và như vậy thì thế hệ sản phẩm của ba mẫu xe cỡ A này bán chạy nhất đang rất gần nhau, và do vậy hơn thua sẽ là không nhiều. Tuy nhiên về mức nâng cấp và giá bán của chiếc Hyundai Grand i10 thì nó sẽ hứa hẹn là một cuộc đua cạnh tranh rất là gay gắt trong thời gian tới đây. Nếu như Kia Morning 2021 không có quá nhiều thay đổi về thiết kế so với mẫu thế hệ trước, thì Hyundai Grand i10 All New này lại gần như hoàn toàn lột xác. Mẫu xe thì được lắp ráp bởi TC Moto và có kiểu dáng gọn hơn, cơ bắp hơn. Ngôn ngữ thiết kế mới cũng được giúp ngoại thất của Hyundai Grand i10 hiện đại và phù hợp với người tiêu dùng của Việt Nam. Trong khi đó, mẫu xe thương hiệu Việt VinFast Vario lại sở hữu nét chắc chắn và thực dụng kiểu châu Âu. Ở trong khoang nội thất thì giao diện của Hyundai Grand i10 và Kia Morning có rất nhiều điểm tương đồng, cùng mang xuất xứ từ Hàn Quốc. Cả hai mẫu xe này thì đều cố gắng phô diễn hết ra tất cả những gì mình có. Màn hình trung tâm lớn hơn, cửa gió điều hòa phong cách mới hiện đại hơn, nút khởi động cơ đem lại cảm giác thời thượng hơn. Trong khi đó, nội thất của VinFast Vario lại đi theo hướng thực dụng, ít cầu kỳ. Đáng kể nhất là kích thước tổng thể của chiếc Grand i10 2021 này lớn hơn rất là nhiều so với thế hệ cũ. Nhìn vào bảng so sánh thông số kỹ thuật thì có thể thấy khá rõ lợi thế của chiếc Hyundai Grand i10 2021. VinFast Vario nằm ở giữa và Kia Morning yếu thế hơn cả. Đối với nhu cầu giải trí và cả tính tiện dụng trong quá trình lái xe thì việc được hỗ trợ kết nối cả hệ điều hành Apple CarPlay và Android Auto chắc hẳn sẽ giúp Hyundai Grand i10 được nhiều khách hàng trẻ hài lòng hơn. VinFast Vario chỉ hỗ trợ kết nối Apple CarPlay, và trong khi Kia Morning thì chỉ được hỗ trợ các kết nối cũ như có dây, USB và AUX đấy. Và đổi lại, Hyundai Grand i10 có phần thua thiệt chỉ khi được trang bị hệ thống âm thanh là 4 loa, trong khi hai đối thủ sở hữu cả dàn 6 loa đó. Grand i10 thì sở hữu điều hòa nhiệt độ chỉnh cơ, tuy nhiên đó là điều hòa tự động, trong khi cả Fadin và Morning là điều hòa tự động. Là để bù đắp lại yếu điểm này, TC Moto đã thiết kế cho Grand i10 là cửa gió điều hòa phía sau đấy. Một chi tiết rất là nhỏ nhưng lại rất là đáng giá và ăn điểm đối với những người thường xuyên di chuyển. Về vận hành cũng như động cơ thì VinFast Vario đang là mẫu xe nắm lợi thế rõ rệt với động cơ là 1.4, mang lại công suất là 98 mã lực và mô men xoắn cực đại là 128 Nm. Cả hai mẫu xe Hàn Quốc đều sử dụng động cơ cũ dung tích 1.2. Động cơ của Hyundai Grand i10 thì cho công suất là 83 mã lực và mô men xoắn là 114 Nm. Yếu nhất trong ba mẫu xe thì mặc dù vậy, Hyundai Grand i10 lại gây chú ý là mẫu xe cỡ A đầu tiên tại Việt Nam được trang bị hệ thống điều khiển hành trình là Cruise Control, là chức năng ga tự động đấy ạ. Và các thiết bị an toàn của Hyundai Grand i10 cũng đầy đủ nhất. Tuy nhiên chỉ có VinFast Vario là được trang bị là 6 túi khí. Mẫu xe thương hiệu Việt này cũng là được cái tên duy nhất mà có chức năng khóa cửa tự động khi đang di chuyển và hệ thống chống lật. Khi so sánh cả 3 phiên bản hatchback 5 cửa cao cấp nhất thì VinFast Vario có giá bán lẻ đề xuất cao nhất, trong khi Hyundai Grand i10 có giá bán thấp nhất.
Tuy nhiên, giá bán lẻ thực tế đến tay người tiêu dùng của VinFast Fadiu lại không cao hơn đối thủ nhờ hãng xe Việt liên tiếp áp dụng các chương trình ưu đãi khuyến mại như thời gian gần đây nhất là tại Hải Phòng đang được tri ân và những chương trình giá đang rất tốt đến tay khách hàng. Qua đây cũng là phần so sánh nhanh với giữa i10 và Fadiu cũng như là với Kia Morning. Thì để trả lời cho các bác đang có nhu cầu mua xe, chọn xe, phân vân không biết chọn dòng xe nào giữa i10 và Fadiu, thì để đánh giá và trong tầm giá 500 triệu đồng tại Việt Nam thì i10 vẫn đang là dòng xe bán tốt nhất phân khúc. Tuy nhiên Fadin đang vượt mặt hoàn toàn bởi vì giá bán đang rất là tốt. Đó, và vì VinFast Fadiu cũng là dòng xe hoàn toàn mới của thương hiệu Việt Nam và có giá bán là đang được hỗ trợ rất là nhiều. Còn về ưu điểm thì của i10 đã giúp khách hàng thu hút từ kiểu dáng thiết kế này, trang bị tính năng tốt trong tầm giá này và nổi trội về không gian cabin này, khoang hành lý, và so với các dòng xe khác cùng với kích thước tổng thể là rộng hơn rất nhiều trong tất cả dòng xe cùng phân khúc. Còn về ưu điểm của VinFast Fadin thì đến từ trang bị động cơ 1.4 và khả năng cách âm cũng như là trang bị an toàn rất là vượt trội. Thì đối với nhu cầu của các khách hàng mà mua xe để sử dụng đi chủ yếu trong thành phố, yêu cầu không gian ghế ngồi và khoang hành lý thì Hyundai i10 và là lựa chọn kinh tế phù hợp trong tầm giá tiền của mua xe. Còn tuy nhiên i10 này trang bị động cơ 1.2 thì có vẻ nhiều bác sẽ phân vân. Nhưng 1.2 đó là đủ mạnh để mang đến tính linh hoạt và tiết kiệm trong chạy phố, cũng như trang tiện nghi đáp ứng nhu cầu sử dụng xe gia đình mà không cần nâng cấp thêm cabin để xe rộng rãi. Tuy nhiên tại thời điểm này thì em đánh giá là anh em mua để nhu cầu phục vụ gia đình thì có thể là sẽ chuyển sang là VinFast Fadiu là sẽ là một cái lựa chọn hợp lý. Còn về thời gian sau này thì dòng xe i10 sẽ tăng khả năng tính thực dụng hơn, anh em có thể gia tăng thêm thu nhập. Ngoài ra Fadin cũng không hề kém ưu thế, nhưng về để mà mua đi bán lại thì i10 sẽ là một lợi thế cho anh em. Còn Fadin thì đang mất dần tại thị trường của ô tô cũ tại Việt Nam đấy ạ. Vậy anh em có ý kiến gì, có đánh giá gì hãy cứ để lại phần bình luận dưới đây để chúng ta cùng đưa ra câu hỏi, cùng đưa ra sự lựa chọn và những ý kiến khách quan nhất tới tay khách hàng, tới tay người tiêu dùng. Và anh em cũng đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để ủng hộ Oxy nhiều hơn, để Oxy sẽ liên tục cập nhật giá xe, tất cả các dòng xe. Anh em nào có nhu cầu về các dòng xe nào, cần báo giá dòng xe nào thì hãy liên hệ tới số hotline hoặc để lại phần bình luận phía dưới. Em sẽ cập nhật chi tiết nhất để gửi tới anh em. Cảm ơn anh em đã chú ý lắng nghe và theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Boom.